Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Thiết. Đây trên tay của mình là một laptop HP model là 15S. Này mình mới nhận của anh em kỹ thuật. Và anh em báo với mình là máy tình trạng ban đầu á là hôm qua á, là máy khách mở lên bình thường nhưng mà rất là chậm. Mở lâu lắm là mới lên màn hình. Rồi xong rồi qua bữa nay là máy mở hết lên và liên hệ gửi bên mình để kiểm tra xem máy này bị gì và mình có sửa được hay không. Rồi mời các bạn đón xem. Ok, let's go. Vô. Bây giờ máy này mình cũng chưa kiểm tra gì hết và mình cũng chưa sửa chữa gì hết, mình mới nhận và mình sẽ quay lại cho cả nhà xem để coi cái máy này không biết là bị cái gì, mình có sửa được hay không. Bây giờ mời cả nhà cùng mình sửa máy này nhé. Bây giờ thời gian hiện tại là 12 giờ 36 phút sáng nha cả nhà. Giờ này cả nhà đang chìm trong giấc ngủ ngon rồi. Bây giờ em đây còn sửa máy và em quay lại video cho cả nhà xem, nên cả nhà đừng tiếc một like để cho em có tinh thần nhé. Em sẽ quay lại nhiều video hữu ích cho cả nhà xem. Em sẽ tiến hành em kiểm tra máy nha. Em cấp nguồn vào, em vừa cấp nguồn vào thì cái máy hiện tại là ăn dòng là 1.34 nha cả nhà. Đó, này là do là đang sạc pin, có thể cái máy này là đang hết pin. Bây giờ em sẽ tiến hành em kích nguồn. Máy sập về 0.11, 0.4, 0.1, 0.7, 0.8. Rồi nguồn không ổn định nha cả nhà. Đây hiện tại là không mở nguồn cấp sau. Bây giờ nguồn pin cũng không sạc được luôn, ngắt nguồn luôn rồi. Máy về ăn dòng có rất là thấp. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em tháo máy ra em kiểm tra nha cả nhà. Rồi em sẽ rút nguồn ra nha. Giờ sẽ tiến hành tháo máy, tháo hai cái viền gô cao su này trước. Giờ em sẽ tiến hành em tách cái mặt C và mặt D ra. Đã lấy ra mặt D. Đầu tiên là mình tháo cái pin ra liền. Lấy cục pin ra, chuẩn bị đồng hồ đo. Cấp một que mát vào máy. Sau đó cấp nguồn. Giờ em kiểm tra nguồn đầu vào coi có không nha. Ok, 19V có nha. Tiếp theo, giờ em sẽ đo những cái nguồn 3V, 5V. Hiện tại không có luôn. Hiện tại 3V, 5V không mở. Bây giờ em sẽ tiến hành em kích nguồn. Kích nguồn là đèn sáng nha cả nhà. Đèn sáng tắt, đèn sáng tắt. Rồi em sẽ đo nguồn. Đây, mở nguồn 3V. 3V có. 5V có. Nguồn RAM không có. Nguồn CPU cũng không có. Tiến hành em đo nguồn 3V, 5V cấp sau. Đây, nguồn 5V cấp sau. Có 5V. Mở quanh đây. Không có nguồn. Tiến hành kiểm tra đường 3V. 3V có. Kiểm tra đường sau. Không ra luôn. Đèn quán kích sáng đèn nè. Rồi để em kiểm tra cái định mở nguồn cấp sau. Rồi mắc nguồn không, mắc hiện tại là mắc cái nguồn lệnh cấp rồi, lệnh cấp nguồn mở cho 3V, 5V cấp sau. Rồi rút nguồn ra. Tình trạng này có thể là do BIOS hoặc do I/O hoặc do CPU, nhưng mà khả năng cái lệnh khiển này là từ con I/O là chính. Rồi con I/O này em kiểm tra coi. Đây con I/O ITE 5570E-128. Rồi là con này có chương trình gom BIOS rồi. Giờ em sẽ loại trừ trước. Giờ loại trừ con BIOS trong con này trước. Giờ em sẽ tháo cái jack cáp bằng phím này ra để em nạp cái chương trình EC của I/O này.
Đây máy chép BIOS của em. Đây là tool chép bằng cáp. Tiến hành em cấp mát. Đây cáp này em sẽ gắn vào cáp bàn phím. Tiến hành coi đo coi cáp này có thông không. Thông. Bên đây. Rồi cáp đã thông. Em lên trang chủ của cái máy đây, em tra đây. Modem của máy là HP Notebook 15S FQ111TU. Em đã download cái BIOS của từ cái trang chủ này về. Thì em đã mod lại file rồi. Giờ em sẽ tiến hành mở phần mềm chép BIOS của em lên. Đây hãng AIT, em chọn AIT. Kế tiếp em sẽ chọn cái mã men. Mã men này là đây, nó ký hiệu đây nha cả nhà. DA0, DA0. B5. B5. Rồi xong, có chương trình này em đã lập trình sẵn rồi. TN là ký hiệu của em đấy. Ok. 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 Giờ sẽ cấp nguồn vào cho men. Chọn Read ID. Đó, nhận dạng nè. Rồi bây giờ em sẽ, cái file này em đã có sẵn rồi nên hiện tại em sẽ xóa luôn. Đã xóa thành công. Rồi em trong file. Đây cái BIOS từ của hãng đây. Nạp là EC. Chọn ghi. Quá trình ghi BIOS EC đã xong. Rút nguồn ra. Tháo cáp ra. Để cái máy sang một bên. Giờ em sẽ cấp nguồn vào cho máy nha. Mở máy lên. Cấp nguồn vào. Kích nguồn. Kích nguồn. Sáng đèn. Rồi kích tấp. Sáng đèn. Cúp. Sáng đèn. Cúp. Rồi vẫn không thay đổi. Vậy là con EC trong IO này không có lỗi. Và khả năng con IO này cũng chưa biết lỗi hay không. Giờ mình sẽ tiến hành mình nạp lại con BIOS chính nha. Sẽ nạp lại BIOS chính. Rồi, con này là 25X thì em chọn lại là 25. Tiếp đó là em chọn Read ID. Đây xong. Rồi file này em đã mod luôn nên em không cần lưu. Em xóa luôn. Quá trình đã xóa xong. Giờ em sẽ chọn file. Đây open. Đây file em đã mod lại đây. Dung lượng là 16 MB. Đó. Giờ em sẽ chọn đây. Em chọn ghi. Quá trình ghi BIOS đã xong nha cả nhà. Để máy chép BIOS sang một bên. Sau đó em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào. Kích nguồn. Sáng đèn. Đó. Máy cái quạt quay có thay đổi nha cả nhà. Máy đã ăn dòng rồi nha. Giờ em sẽ tiến hành em đo nguồn rồi. 5V có. 3V3 có. Đây nguồn ra 1V2 có. Nguồn CPU đã lên 1V8. Rồi nguồn đã mở hết nha cả nhà. Coi máy lên hình chưa. Ok máy đã lên hình rồi nhé cả nhà. Ok ok.
Very good. Đây mình sửa máy không cần tháo men luôn nha cả nhà. Đó, em sửa máy không cần em tháo men luôn. Rồi bây giờ em sẽ khởi động máy lại vào chương trình BIOS xem ai. Chưa kịp vào BIOS luôn, máy hiện tại đang vào Windows. Vậy là thành công nha cả nhà. Ok, đã vào Windows. Vậy là đã xong, máy hoạt động bình thường nha cả nhà. Dán tem bảo hành. Bây giờ mình sẽ gáp lại thành một máy hoàn chỉnh. Lắp pin vào. Vặn lại tất cả cho ốc pin. Sau đó là gắn mặt D vào. Sớm giờ mình không thấy luôn. Máy này bị bể gốc sẵn này nha. Sớm giờ sửa mình cũng sơ ý, mình không có nhìn thấy. Sau đó mình vặn lại tất cả ốc của máy. Hai ốc ở đây, hai bên đây. Còn lại là ốc trắng nhỏ. Dán lại miếng keo thôi nào. Và sau đó mình sẽ tiếp tục mình test cái máy này, xem máy này hoạt động ok hết không, phím pin đồ nữa. Sau khi test máy ok hết, mình sẽ liên hệ anh em kỹ thuật và mình báo giá. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn xem kênh của mình thấy hữu ích, các bạn nhớ cho mình xin một like nha. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.